Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Mùa lễ Tết sắp tới, nên hôm nay Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn một món chè trôi nước vừa ngon vừa đẹp, vừa mềm vừa dẻo, được tạo hình như những quả đào tiên mà mình không cần phải dùng khuôn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Trước tiên, mình sẽ đi chuẩn bị phần nhân. Hana sử dụng 65g đậu xanh ca. Sau khi rửa thật sạch, cho nước vào ngâm khoảng 1 tiếng, thì mình đem ra rửa một lần nữa. Cho vào son, thêm vào 400ml nước. Mình sẽ đậy nắp lại và nấu cho sôi. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ canh, đừng để đậu tràn ra ngoài. Sau khi sôi thì mình nấu thêm 5 phút nữa cho đậu mềm. Sau 5 phút thì mình đi cắt bỏ phần nước và phần bọt trên mặt đậu. Mình làm như vậy thì phần nhân mình rất là thơm ngon. Cho đậu trở lại bếp, rang đều, nấu ở lửa thật nhỏ khoảng 5 phút nữa, hoặc cho tới khi đậu xanh mềm thì mình tắt bếp. Khi đậu xanh vẫn còn nóng thì mình sẽ đem đi nghiền mịn. Cô bác, anh chị và các bạn có thể dùng chài để giã hoặc cho vào cối xay cũng được. Cho son đậu trở lại bếp, thêm vào 1/2 muỗng canh đường cát, 1/8 muỗng cà phê muối và 4 muỗng canh nước cốt dừa. Đây là loại nước cốt dừa Hana thường hay sử dụng. Mình sẽ xào đậu ở lửa vừa và nhỏ khoảng 5 phút nữa, hoặc cho tới khi hỗn hợp nước cốt dừa và đậu thật là hòa quyện thì mình sẽ tắt bếp. Cho đậu ra ngoài dĩa và để cho đậu nguội. Bột nếp Hana sử dụng 150g và 1/4 muỗng cà phê muối. Mình sẽ đem rây mịn. Sau khi mình rây xong thì mình để bột qua một bên. Lấy một cái son nhỏ, cho vào son 15g bột gạo, 1,5 muỗng canh dầu ăn và cho từ từ vào 75g nước. Mình khuấy đều. Bắt son bột lên bếp, mình sẽ khuấy ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi hỗn hợp sệt lại thì mình tắt bếp. Khi hỗn hợp bột gạo vẫn còn nóng thì mình sẽ cho vào bột nếp và trộn đều khoảng 5 phút cho nguội bớt. Sau đó dùng tay bóp cho hỗn hợp bột thật là hòa quyện. Cách làm bột nếp này, Hana thấy khi làm ra viên bánh có độ bóng đẹp và độ mềm dẻo, ăn rất là ngon. Sau khi hỗn hợp bột gạo và bột nếp thật là hòa quyện thì mình sẽ cho từ từ vào 75g nước ấm. Mình nhồi cho thành một khối dẻo mịn. Phần nước này cô bác, anh chị và các bạn có thể nhiều hơn hoặc ít hơn, tùy theo độ hút ẩm của bột. Bột sau khi nhồi xong thì mình sẽ bọc kín lại để tránh bột bị khô và để khoảng 15 phút cho bột nở. Bây giờ thì mình sẽ đi chia phần nhân. Hana chia nhân khoảng 7g trên một viên. Phần nhân và phần bột này mình sẽ làm khoảng 19 viên chè. Trong thời gian chờ bột nở thì mình đi chuẩn bị phần nước đường. Đun sôi 700ml nước. Sau khi nước sôi, cho vào 180g đường cát và 20g gừng sắc sợi. Mình sẽ khuấy đều và nấu cho đường tan hoàn toàn thì mình tắt bếp. Sau 15 phút mình sẽ đi tạo hình bánh. Trước tiên mình sẽ pha màu bột. Để tạo màu hồng nhạt cho bánh, Hana sử dụng 25g bột màu trắng,
Đây là màu dạng gel Hana sử dụng. Mình không sử dụng màu nước vì màu nước sẽ ảnh hưởng tới độ ẩm của bột. Nếu cô bác, anh chị và các bạn sử dụng màu tự nhiên thì mình nhớ điều chỉnh lại. Để tạo màu hồng nhạt thì Hana sử dụng 25g bột màu trắng. Sau đó cho từ từ một ít bột màu đỏ vào. Mình sẽ nhồi đều. Trong khi làm bột, cô bác, anh chị và các bạn nhớ bọc kín lại hoặc cho bột vào một cái hộp kín đậy lại để tránh bột bị khô. Mình sẽ tiếp tục làm như vậy với các màu còn lại. Để tạo màu hồng đậm thì mình sẽ cho nhiều màu đỏ hơn một xíu. Mình sẽ nhồi khoảng 15g bột màu hồng đậm. 5g bột màu vàng và 60g bột màu xanh lá. Để tạo hình quả đào thì mình sẽ lấy ra 10g bột màu trắng, nhồi sơ lại một lần nữa cho bột được dẻo mịn. Mình làm như vậy thì phần bột sau khi tạo hình không bị nứt. Sau đó vo tròn lại. Tiếp theo, mình sẽ lấy một viên bột màu hồng nhạt khoảng 1g, cỡ đầu ngón tay út. Mình cũng vo tròn lại và đặt lên viên bột màu trắng. Mình sẽ ép dẹp khối bột có đường kính khoảng 5cm và cho nhân vào bọc lại. Dùng 2 ngón tay trỏ và ngón tay cái bóp nhẹ phần đỉnh đầu để tạo hình chớp của quả đào. Để tạo hình quả đào, Hana sử dụng một cái muỗng hình tròn. Cách làm này rất là dễ. Cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng cái nắp chai cũng được. Sau đó mình sẽ ấn nhẹ ở chánh giữa và ra ngoài một xíu. Để tạo hình lá hai bên thì mình sẽ sử dụng 2 viên bột màu xanh lá cây. Mỗi viên khoảng 1,5g bột. Trước khi tạo hình, cô bác, anh chị và các bạn nhớ nhồi sơ bột một xíu để mình tạo hình không bị nứt. Mình sẽ dùng dao để tạo đường gân lá. Thoa một ít nước lên bột để dán cho phần lá không bị rớt ra ngoài sau khi nấu.
Lấy một ít bột màu hồng đậm, mình sẽ vo tròn. Nếu có khuôn hoa thì cô bác anh chị và các bạn đặt dao để mình tạo hoa. Nếu không có, mình ấn dẹp viên bột. Sau đó dùng dao cắt 5 cánh hoa và dùng tay túm nhọn từng đầu cánh hoa. Mình cũng thoa một ít nước vào bột để dán hoa lên. Cuối cùng mình sẽ cho một ít bột màu vàng vào chánh giữa để tạo nhị hoa. Vì Hana chia sẻ kỹ nên mình sẽ làm từ từ, thấy hơi lâu, nhưng mà cô bác anh chị và các bạn làm quen tay thì rất là nhanh. Cô bác anh chị và các bạn, mình sẽ chia sẵn bột màu trắng đúng số lượng chè mà mình muốn làm, thì khi tạo hình sẽ rất là nhanh. Với các bột màu còn lại thì làm tới đâu cô bác anh chị và các bạn mình dùng tay ngắt tới đó, không cần phải cân. Và đây là những quả đào Hana vừa làm xong, màu sắc rất là bắt mắt. Làm tới đâu cô bác anh chị và các bạn nhớ đậy bột lại để tránh bị khô. Tiếp theo mình sẽ đi nấu nước để luộc bột. Khi nước bắt đầu sôi thì mình sẽ cho từ từ những viên bột vào. Mình nấu khoảng 1 phút và dùng giá đẩy nhẹ những viên bột để tránh bột bị xích ở đáy. Thỉnh thoảng cô bác anh chị và các bạn nhớ đẩy nhẹ bột để tránh bị dính ở đáy. Mình nấu như vậy ở lửa vừa cho tới khi bột nổi lên hoàn toàn. Và hạ lửa nhỏ nấu thêm khoảng 2 phút nữa. Sau 2 phút, mình sẽ vớt những viên bột đã được nấu chín cho vào tô nước lạnh. Sau khi luộc bột xong thì mình sẽ đun nóng phân nước đường lại. Sau khi nước đường nóng, mình sẽ vớt từng viên tre cho vào phần nước đường, nấu thêm khoảng 5 phút nữa. Thì mình tắt bếp. Và đây là những viên tre trôi nước Hana vừa làm xong. Màu sắc rất là dễ thương, màu hồng. Cô bác anh chị và các bạn nhớ đừng làm đậm quá, không đẹp. Với cách nấu chè này, cô bác anh chị và các bạn có thể nấu để cúng Phật, rất là ý nghĩa. Hoặc là trong những bữa tiệc, mình sẽ đãi làm món tráng miệng, vừa ngon vừa đẹp, vừa có ý nghĩa vào dịp Tết. Vì quả đầu tiên Hana nghe nói là tượng trưng cho sự trường thọ. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác anh chị và các bạn rất nhiều. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại cô bác anh chị và các bạn ở thứ 3 tuần sau.